luôn. Tắt máy đã, tắt máy đi. Đấy nhá. Hai cái đầu kẹp nó phải chụp lại với nhau, còn lệch bày không ấy được. Đó, con này. Ngược lại. Đấy, mới ra miếng thịt không? Nào, nó bị nghẹt thịt á là thứ nhất là mình cắt cố á, là sẽ bị hỏng máy. Rất là nhanh hỏng máy. Này. Giữ đứng như vậy luôn. Này. Chị sẽ cắt ở dưới trước. Tại vì chị lùn á. Còn trên cao cho em cắt. Đã đi là đi hết ra cái đường trắng của cái miếng thịt ở phía bên trong. Ok chưa?